Thưa quý vị và các bạn, bão số tháng 1 năm 2025 hình thành ngay trên Biển Đông. Đây là hiện tượng hiếm gặp trong nhiều năm qua. Hướng di chuyển của bão phức tạp, có khả năng mạnh lên cấp 10, giật cấp 12, gây mưa rất to tại Trung Bộ và Bắc Tây Nguyên. Bão hình thành sớm, ngay trên Biển Đông. Tại cuộc họp của Bộ Nông nghiệp và Môi trường về ứng phó với bão số 1 chiều ngày 11 tháng 6, Thứ trưởng Bộ Nông nghiệp và Môi trường Nguyễn Hoàng Hiệp nhấn mạnh, bão số 1 năm nay có diễn biến bất thường và cần theo dõi chặt chẽ trong 48 giờ tới. Theo Thứ trưởng, bão hình thành ngay trên vùng biển phía Tây Biển Đông, khu vực gần bờ, thay vì hình thành ngoài khơi xa như thông thường. Theo báo cáo của Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia, ngày 11 tháng 6, áp thấp nhiệt đới đã mạnh lên thành bão, có tên quốc tế là VWTP. Hồi 10 giờ, tâm bão ở khoảng 16,3 độ Vĩ Bắc, 113,4 độ Kinh Đông, trên vùng biển phía đông quần đảo Hoàng Sa, với sức gió mạnh cấp 8, giật cấp 10, di chuyển chậm theo hướng Tây-Tây Bắc, tốc độ khoảng 10 km/h và có khả năng tiếp tục mạnh thêm. 신사숙녀 여러분, 2025년 제1호 폭풍이 동해상에서 발생한 것은 수년 만에 보기 드문 현상입니다. 폭풍의 방향은 복잡하며 잠재적으로 레벨 10과 레벨 12로 증가하여 중부 및 북부 중부 고원 지역에 매우 큰 비가 내릴 수 있습니다. 폭풍은 일찍 발생했어. 바로 동해에서 6월 11일 오후 1호 폭풍 대응에 관한 농업환경부 회의에서 낸 황희프 농업환경부 차관은 다음과 같이 강조했습니다. 올해 1호 폭풍은 특이한 전개를 보이고 있으며 향후 48시간 내에 면밀히 모니터링되어야 합니다. 차관에 따르면 폭풍은 평소처럼 먼 앞바다에서 형성되지 않고 해안과 가까운 동해 서쪽 바다에서 바로 형성됐다. 국립수문기상예보센터 내셔널 센터 포 하이드러미티오럴라지켈 포어캐스팅의 보고에 따르면 6월 11일 열대 저기압이 폭풍으로 강화되어 국제적으로 WTIP라는 이름이 붙었습니다. 10시에 폭풍의 중심은 북위 약 16.3도에 있었습니다. 동경 113.4도, 호황사군도 동쪽 해역의 강풍 8도, 돌풍 10도, 서북서 방향으로 천천히 움직이며 속도 약 10km/h로 계속 강해질 가능성이 높습니다. Tính đến 13 giờ cùng ngày, cường độ bão vẫn duy trì ở cấp 8, với bán kính gió mạnh từ cấp 6 trở lên khoảng 40 km, 50 km tính từ tâm bão. Ông Mai Văn Khiêm, Giám đốc Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia, cho biết cả các mô hình dự báo quốc tế và công nghệ trí tuệ nhân tạo đều nhận định quỹ đạo bão tương đối ổn định. Bão di chuyển theo cung Tây-Tây Bắc, sau đó chuyển dần lên phía Bắc, hướng về đảo Hải Nam, Trung Quốc và có khả năng đi vào đất liền nước này. 같은 날 오후 1시 현재 태풍의 강도는 8등급을 유지하고 있으며 태풍 중심을 기준으로 반경 약 40에서 50km의 강풍 6등급 이상이 불고 있습니다. 마이반 키엠 국립기상수문예보센터 소장은 국제예보 모델과 인공지능 기술 모두 태풍의 이동 경로가 비교적 안정적임을 보여주고 있다며 태풍은 서북서 방향으로 이동하다가 점차 북쪽으로 방향을 틀어 중국 하이난 섬으로 향할 것으로 예상되며 중국에 상륙할 가능성이 있다고 밝혔습니다. Về cường độ, nhiều mô hình dự báo bão sẽ mạnh lên cấp 10, giật cấp 12 trong khoảng 48 giờ tới. Một số mô hình độ phân giải cao trong nước thậm chí dự báo bão đạt cấp 11, song độ tin cậy chưa cao. Do vậy, phương án chủ đạo hiện vẫn là kịch bản cấp 10, giật cấp 12. Ông Khiêm nhận định, dự báo từ chiều tối ngày 11 tháng 6 đến đêm, bão tiếp tục đi theo hướng Tây-Tây Bắc, sau đó chuyển sang Tây Bắc rồi Bắc. Cường độ giữ ở cấp 8 trong đêm ngày 11 tháng 6, tăng lên cấp 9 trong ngày 12 tháng 6 và đạt cấp 10 vào ngày 13 tháng 6. Bán kính gió mạnh từ cấp 8 trở lên có thể mở rộng tới 100 km. Từ tối ngày 11 tháng 6 đến ngày 13 tháng 6, bão số 1 được dự báo gây mưa lớn trên diện rộng tại Trung Bộ và Bắc Tây Nguyên, đặc biệt do kết hợp với hiệu ứng địa hình. Khu vực mưa lớn tập trung từ Quảng Bình đến Quảng Ngãi, trong đó trọng điểm là Thừa Thiên Huế, Đà Nẵng, Quảng Nam, Quảng Ngãi và Bình Định. 강도 측면에서 보면 많은 태풍 예보 모델들이 향후 48시간 내에 태풍이 10등급으로 강화되고 최대 돌풍은 12등급에 이를 것으로 예측하고 있습니다. 일부 고해상도 국내 모델들은 11등급까지 예측하기도 하지만 신뢰도가 높지는 않습니다.
따라서 주된 시나리오는 태풍 10등급의 최대 돌풍 12등급입니다. 라고 KMC는 밝혔습니다. 6월 11일 저녁부터 밤까지의 예보에 따르면 태풍은 서북서 방향으로 이동하다가 북서쪽으로 그리고 북쪽으로 방향을 틀 것으로 예상됩니다. 태풍의 강도는 6월 11일 밤에는 8등급을 유지하다가 6월 12일에는 9등급으로 6월 13일에는 10등급에 이를 것으로 예측됩니다. 8등급 이상의 강풍 영향권은 최대 100km까지 미칠 수 있습니다. 6월 11일 저녁부터 6월 13일까지 태풍 1호는 지형적 영향이 복합적으로 작용하여 베트남 중부와 중북부 고원지대에 광범위한 집중호우를 몰고 올 것으로 예상됩니다. 집중호우는 꽝빈에서 꽝응하이까지 이어지며 특히 투아티엔 후에 다낭, 꽝남, 꽝응하이, 빈딘 지역에서 가장 많은 비가 내릴 것으로 전망됩니다. Trong khoảng 19 giờ ngày 10 tháng 6 đến 13 giờ ngày 11 tháng 6, nhiều địa phương đã ghi nhận lượng mưa lớn. Quan Tượng Đài, Thừa Thiên Huế 186 mm, thành phố Huế 182 mm, An Tây, Huế 179 mm, Nhơn Hòa, Gia Lai 204 mm, Hồ Pleithega, Gia Lai 147 mm. Dự báo lượng mưa tại Trung Trung Bộ phổ biến 100 mm. 300 mm, có nơi trên 450 mm. Bắc Tây Nguyên phổ biến 70 mm, 150 mm, có nơi trên 200 mm. Cảnh báo nguy cơ mưa cục bộ cực lớn, trên 200 mm chỉ trong 6 giờ. Ngoài ra, từ đêm 11 đến ngày 14 tháng 6, các sông ở Trung Bộ và Tây Nguyên có khả năng xuất hiện một đợt lũ với đỉnh ở mức báo động 1 và trên báo động 1. Tuy nhiên, hiện mực nước các sông còn thấp, nhờ vậy nguy cơ lũ ống, lũ quét chưa cao nhưng vẫn cần cảnh giác với sạt lở đất ở vùng núi. Tại khu vực Bắc Biển Đông, sóng cao từ 2m, 4m, ngoài khơi Trung Bộ từ 3m, 5m. Vùng gió mạnh cấp 8 trở lên chủ yếu nằm ngoài khơi. Ven biển từ Quảng Ninh đến Quảng Nam, bao gồm các đảo như Cồn Cỏ, Bạch Long Vĩ, Hòn Ngưu, dự báo chỉ trừ gió cấp 5-6, giật cấp 7. Riêng khu vực phía đông đảo Hải Nam có thể có gió mạnh cấp 8, giật cấp 10. 6월 10일 오후 7시부터 6월 11일 오후 1시 사이 여러 지역에서 집중호우가 기록되었습니다. 관뚜엉다이, 투아티엔 후에 186mm, 후에시 182mm, 안떠이, 후에 179mm, 논하, 자라이, 204mm, 플레이토가호, 자라이, 147mm 등이 관측되었습니다. 베트남 중부 지역의 강우량은 일반적으로 100mm, 300mm로 예상되며 일부 지역에서는 450mm를 초과할 수 있습니다. 중부 고원 북부 지역은 일반적으로 70mm, 150mm의 강우량이 예상되며 일부 지역에서는 200mm를 초과할 수 있습니다. 특히 6시간 동안 200mm 이상의 극심한 국지적 강우가 발생할 가능성이 있어 주의보가 발령되었습니다. 또한 6월 11일 밤부터 6월 14일까지 베트남 중부 및 중부 고원 지역의 하천 수위가 최고조에 달하거나 경보 수준 2를 초과할 가능성이 있습니다. 현재 하천 수위는 아직 낮아 돌발 홍수 및 산사태 위험은 높지 않지만 산간 지역에서는 산사태에 대한 주의가 필요합니다. 동해 북부 해역의 파고는 2에서 4m, 베트남 중부 해안에서는 3에서 5m에 달할 것으로 예상됩니다. 풍속 8 이상의 강풍은 주로 해상에서 발생할 것으로 예상됩니다. 꽝린에서 꽝남성까지의 해안 지역과 꼰꼬, 백롱비, 호능호 등의 섬 지역에서는 풍속 5, 6, 순간 최대 풍속 7이 예상됩니다. 하이난 섬 동쪽 해역에서는 풍속 8, 순간 최대 풍속 10의 강풍이 불 것으로 예상됩니다. Do sai số trong dự báo quỹ đạo 24 giờ đầu có thể lên đến 50 km, các địa phương được yêu cầu theo dõi sát và cập nhật liên tục các bản tin cảnh báo mới. Hơn 53.000 tàu cá đã được cảnh báo. Theo báo cáo của Bộ Tư lệnh Bộ đội Biên phòng, đến sáng ngày 11 tháng 6, toàn bộ 53.792 tàu cá với 223.054 ngư dân đã được thông báo về diễn biến của áp thấp nhiệt đới và bão. Trong đó, khu vực Bắc Biển Đông có 160 tàu 1752 ngư dân đang hoạt động, Quảng Nam 52 tàu 1214 người, Quảng Ngãi 75 tàu 1378 người, Bình Định 33 tàu 160 người.
Tất cả các phương tiện trong vùng nguy hiểm đều đã nhận được cảnh báo và đang di chuyển tránh bão. 초기 24시간 이동 경로 예측에 최대 50km의 오차가 발생할 수 있으므로 각 지역에서는 상황을 면밀히 모니터링하고 새로운 경보를 지속적으로 업데이트해야 합니다. 5만 3천 척 이상의 어선의 경고가 발령되었습니다. 국경경비사령부 보고에 따르면 6월 11일 오전 현재 5만 3,792척의 어선과 22만 3,054명의 어부에게 열대, 저기압 및 태풍 발생 정보가 전달되었습니다. 이 중 160척의 어선과 752명의 어부는 북동해에서 조업 중이었습니다. 꽝남, 52척 214명, 꽝응아이, 75척 378명, 빈딘, 33척 160명. 위험 지역에 있는 모든 어선은 경고를 받고 태풍을 피하기 위해 이동하고 있습니다. Về nuôi trồng thủy sản, tổng diện tích bị ảnh hưởng có thể lên tới 192.548 ha, với hơn 270.000 lồng bè và gần 3.850 chòi canh từ Quảng Ninh đến Khánh Hòa. Về thủy lợi, hiện nhiều hồ chứa thủy lợi và thủy điện ở Trung Bộ và Tây Nguyên đang ở mức thấp, chỉ đạt 27,85 dung tích thiết kế. Đây là điều kiện thuận lợi để tiếp nhận lượng mưa bổ sung trong đợt bão này. Cụ thể, khu vực Bắc Trung Bộ có 2.323 hồ, trong đó 65 hồ đang thi công. Nam Trung Bộ có 517 hồ, Tây Nguyên có 1.246 hồ. Nhiều hồ trong số này chỉ mới đạt từ 27,38 dung tích. Ngoài ra, một số hồ xả điều tiết như Vĩnh Sơn, 38m, S và Đê Linh, 242m, S đang được theo dõi chặt. Về hệ thống đê điều, hiện còn 20 trọng điểm xung yếu và 7 công trình đang thi công ở các tỉnh ven biển từ Quảng Ninh đến Hà Tĩnh. 양식업의 경우 꽝린에서 칸화에 이르는 지역의 총 피해 면적은 19만 2,548헥타르에 달할 것으로 예상되며 27만 개 이상의 양식장과 약 3,850개의 양식 감시탑이 영향을 받을 것으로 보입니다. 관계용수의 경우 중부 베트남과 중부 고원지대의 많은 관계 및 수력 발전용 저수지가 현재 설계 용량의 27%, 85% 수준으로 저수되어 있습니다. 이는 이번 폭풍으로 인한 추가 강우에 매우 유리한 환경을 조성합니다. 구체적으로 북중부 지역에는 2,323개의 저수지가 있으며 그중 65개는 건설 중입니다. 남중부 지역에는 517개의 저수지가, 중부 고원지대에는 1,246개의 저수지가 있는데 이들 중 상당수는 설계 용량의 27%, 38% 수준에 머물러 있습니다. 또한 수위 조절을 위해 방류되는 빈선, 빈손 38큐빅미터 데스과 드레이 흘린 242큐빅미터 데스, 저수지의 수위도 면밀히 모니터링되고 있습니다. 제방 시스템과 관련하여 현재 꽝린성에서 핫딘성까지 해안 지역에 20개의 주요 취약 지점과 7개의 건설 프로젝트가 진행 중입니다. Chủ động các phương án ứng phó bão số 1, phát biểu tại cuộc họp, Thứ trưởng Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn Nguyễn Hoàng Hiệp nhấn mạnh, đây là lần đầu tiên sau nhiều năm, một cơn bão số 1 hình thành ngay trên Biển Đông, thay vì ngoài khơi Philippines như thường lệ. Diễn biến này rất bất thường, cần được theo dõi sát sao. Theo Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia, đến thời điểm hiện tại, bão chưa có dấu hiệu đổ bộ trực tiếp vào đất liền nước ta. Tuy nhiên, Thứ trưởng Nguyễn Hoàng Hiệp cho rằng, không loại trừ khả năng bão thay đổi hướng. Dù không vào đất liền, hoàn lưu bão dự kiến gây mưa lớn trên diện rộng tại Trung Bộ và Tây Nguyên, những khu vực vừa trải qua đợt hạn gay gắt, dễ nảy sinh tâm lý chủ quan. 제1호 태풍 대비 사전 대응 계획 농림축산개발부 차관 응우엔 호앙히앱은 회의에서 이번 제1호 태풍은 예년처럼 필리핀 해안이 아닌 동해에서 직접 발생한 매우 이례적인 현상으로 면밀한 관찰이 필요하다고 강조했습니다. 국립기상수문예보센터에 따르면 현재 태풍이 베트남에 직접 상륙할 가능성은 없어 보입니다. 그러나 응우엔 호앙히앱 차관은 태풍의 진로 변경 가능성을 배제할 수 없다고 밝혔습니다. 설령 상륙하지 않더라도 태풍의 영향권 내의 베트남 중부와 중부 고원지대 등 최근 심각한 가뭄을 겪었고 방심하기 쉬운 지역에 폭우가 쏟아질 것으로 예상됩니다. Không loại trừ khả năng bão thay đổi hướng. Dù không vào đất liền, hoàn lưu bão dự kiến gây mưa lớn trên diện rộng tại Trung Bộ và Tây Nguyên, những khu vực vừa trải qua đợt hạn gay gắt, dễ nảy sinh tâm lý chủ quan. Thứ trưởng Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn Nguyễn Hoàng Hiệp, tôi lưu ý,
Chính tâm lý chủ quan trước báo đầu mùa là nguy cơ lớn nhất hiện nay. Có mưa không đồng nghĩa là an toàn. Mưa dồn dập, tập trung trong thời gian ngắn sẽ gây nguy cơ ngập úng cục bộ, sạt lở đất và thiệt hại lớn nếu không chuẩn bị kỹ. Thứ trưởng Nguyễn Hoàng Hiệp nhấn mạnh, Thứ trưởng Hiệp cũng cho biết, theo nhận định của cơ quan khí tượng, vùng mưa trọng điểm trải dài từ Quảng Bình đến Quảng Ngãi, với lượng mưa phổ biến 100 mm, 200 mm, có nơi trên 300 mm, 350 mm. Một số tỉnh Tây Nguyên như Gia Lai, Kon Tum cũng nằm trong vùng ảnh hưởng, với nguy cơ lũ quét và sạt lở đất. 태풍의 진로가 바뀔 가능성을 배제할 수 없습니다. 비록 육지에 상륙하지는 않겠지만 태풍의 영향권으로 베트남 중부와 중부 고원지대에 광범위한 집중호우가 예상됩니다. 이 지역들은 최근 심각한 가뭄을 겪었고 방심하기 쉬운 곳입니다. 응우엔 호앙히앱 농업농촌개발부 차관, 지금 가장 큰 위험은 계절 첫 태풍을 앞두고 방심하는 것입니다. 비가 온다고 안전하다는 보장은 없습니다. 짧은 시간 동안 집중적으로 내리는 비는 철저한 대비가 없다면 국지적인 홍수, 산사태, 그리고 막대한 피해를 초래할 수 있습니다. 라고 응우엔 호앙히앱 차관은 강조했습니다. 또한 기상청에 따르면 주요 강우 지역은 꽝빈성에서 꽝응하이성까지 이어지며 강우량은 일반적으로 100mm에서 200mm에 달하고 일부 지역에서는 300mm에서 350mm를 넘을 것으로 예상된다고 히앱 차관은 밝혔습니다. 자라이, 기어라이와 콘툼, 칸텀 등 중부 고원지대의 일부 성들도 피해 지역에 포함되어 있으며 갑작스러운 홍수와 산사태의 위험이 있습니다. Mưa lần này không kéo dài liên tục nhưng sẽ rất tập trung, gây áp lực lớn cho hệ thống tiêu thoát nước, đặc biệt tại các đô thị lớn như Huế, Đà Nẵng, Tam Kỳ. Các địa phương cần chủ động rà soát các điểm thường xuyên ngập để có biện pháp ứng phó từ sớm, Thứ trưởng Nguyễn Hoàng Hiệp chỉ đạo. Để ứng phó với bão số 1, Thủ tướng Chính phủ đã ban hành công điện số 86 ngày 10 tháng 6, yêu cầu các địa phương từ Quảng Ninh đến Quảng Ngãi, Kon Tum và Gia Lai chủ động triển khai các phương án phòng, chống bão và mưa lũ. Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn cũng đã ban hành 3 văn bản chỉ đạo. Các bộ, Quốc phòng, Công an, Xây dựng, Công thương đều có công điện ứng phó riêng. Các cơ quan báo chí, truyền hình quốc gia đã tăng cường cập nhật thông tin dự báo đến người dân. Cục Quản lý Đê điều và Phòng chống thiên tai đã tổ chức trực ban 24, nhắn tin cảnh báo bão và hướng dẫn kỹ năng an toàn đến hơn 8,1 triệu người dân vùng ven biển từ Quảng Ninh đến Ninh Thuận. 응우엔 호앙히앱 교통부 차관은 이번 비는 계속 내리지는 않겠지만 집중호우가 예상되어 특히 후에 다낭, 땀기와 같은 대도시의 배수 시스템에 큰 부담을 줄 것이라며 지방당국은 홍수 취약 지역을 사전에 점검하고 조기 대응책을 마련해야 한다고 지시했다. 총리는 6월 10일 태풍 1호에 대응하여 꽝린성부터 꽝응하이성, 꼰툼, 자라이성에 이르는 각 지방자치단체의 태풍 및 홍수 예방 통제 계획을 적극적으로 시행할 것을 요청하는 공문 86호를 발표했다. 농림축산식품부도 3가지 지침을 발표했으며 국방부, 공안부, 건설부, 산업통상부도 각각 별도의 대응 공문을 발표했다. 전국 언론과 방송사들은 예보 정보를 집중적으로 제공하며 국민들에게 최신 정보를 전달하고 있다. 재방관리 및 재해 예방통제국은 24시간 연중무휴 당직 체계를 구축하고 폭풍경보 메시지를 발송하며 꽝린에서 닌투안에 이르는 해안지역 810만 명 이상의 주민들에게 안전 지침을 제공했습니다.